Để xây dựng một hệ thống chuyển đổi phong cách Neutron, hãy định nghĩa một hàm chi phí cho ảnh được tạo. Điều bạn thấy sau này là bằng cách tối thiểu hóa hàm chi phí này, bạn có thể tạo ra ảnh mà bạn muốn. Vì vậy, hãy nhớ công thức của bài toán là gì. Bạn được cung cấp một ảnh nội dung C, một ảnh phong cách S, và mục tiêu của bạn là tạo ra một ảnh mới D. Vì vậy, để thực hiện chuyển đổi phong cách Neutron, những gì bạn sẽ làm là định nghĩa một hàm chi phí key của V để đo lường mức độ tốt của một ảnh được tạo cụ thể. Và chúng ta sẽ sử dụng gradient descent để tối thiểu hóa key của V nhằm tạo ra ảnh này. Vậy, một bức ảnh cụ thể tốt như thế nào? Chúng ta sẽ định nghĩa hai phần cho hàm chi phí này. Phần đầu tiên được gọi là chi phí nội dung. Đây là một hàm của ảnh nội dung và của ảnh được tạo. Và những gì nó làm là nó đo lường mức độ tương tự của nội dung của ảnh được tạo so với nội dung của ảnh nội dung C. Và sau đó sẽ thêm vào đó một hàm chi phí phong cách, bây giờ là một hàm của SD. Và những gì hàm này làm là nó đo lường mức độ tương tự của phong cách của ảnh D so với phong cách của ảnh S. Cuối cùng, chúng ta sẽ kết hợp những phần này với hai siêu tham số alpha và beta để chỉ định trọng số tương đối giữa chi phí nội dung và chi phí phong cách. Có vẻ như không cần thiết khi sử dụng hai siêu tham số khác nhau để chỉ định trọng số tương đối của chúng. Có vẻ như bạn chỉ cần một siêu tham số. Có vẻ như không cần thiết khi sử dụng hai siêu tham số để chỉ định chi phí tương đối của trọng số. Một siêu tham số có vẻ như là đủ. Nhưng các tác giả ban đầu của thuật toán chuyển đổi phong cách Neutron đã sử dụng hai siêu tham số khác nhau. Và vì vậy tôi sẽ làm theo quy ước của họ ở đây. Và thuật toán chuyển đổi phong cách Neutron mà tôi sẽ trình bày trong vài video tiếp theo là của Leon Gattis, Alexandra Ecker và Matthews. Và bài báo của họ không quá khó đọc. Vì vậy, sau khi xem vài video này, nếu bạn muốn, tôi chắc chắn khuyến khích bạn xem qua bài báo của họ. Vì vậy, cách thuật toán sẽ chạy như sau. Sau khi đã định nghĩa hàm chi phí key của V, để thực sự tạo ra một ảnh mới, những gì bạn làm như sau. Bạn sẽ khởi tạo ảnh được tạo V một cách ngẫu nhiên. Vì vậy, nó có thể là 100 x 100 x 3, hoặc 500 x 500 x 3, hoặc bất kỳ kích thước nào bạn muốn. Sau đó, chúng ta đã định nghĩa hàm chi phí key của V ở trang trình bày trước. Vì vậy, những gì bạn có thể làm bây giờ là sử dụng gradient descent để tối thiểu hóa hàm này. Vì vậy, bạn có thể cập nhật V bằng V trừ đi đạo hàm tương ứng với hàm chi phí của key của V. Vì vậy, trong quá trình này, bạn thực sự đang cập nhật các giá trị điểm ảnh của ảnh V này. Đó là một ảnh 100 x 100 x 3, có thể là kênh ERDB. Vì vậy, đây là một ví dụ. Giả sử bạn bắt đầu với ảnh nội dung này và ảnh phong cách này. Đây là một ảnh Pablo Picasso khác. Sau đó, khi bạn khởi tạo V một cách ngẫu nhiên, ảnh được tạo ngẫu nhiên ban đầu của bạn chỉ là ảnh nhiễu trắng này với mỗi giá trị điểm ảnh được chọn ngẫu nhiên. Và sau đó khi bạn chạy gradient descent, bạn tối thiểu hóa hàm chi phí key của D. Bạn từ từ điều chỉnh các giá trị điểm ảnh. Vì vậy sau đó, bạn dần dần có được một ảnh trông ngày càng giống ảnh nội dung của bạn, nhưng được kết xuất theo phong cách của ảnh phong cách của bạn. Vì vậy, trong video này, bạn đã thấy dàn ý tổng thể của thuật toán chuyển đổi phong cách Neutron, nơi bạn định nghĩa một hàm chi phí cho ảnh được tạo D và tối thiểu hóa nó. Tiếp theo chúng ta cần xem cách định nghĩa hàm chi phí nội dung cũng như hàm chi phí phong cách. Hãy xem xét điều đó bắt đầu trong video tiếp theo.